Thế giới hôm nay rất vui được gặp lại các bạn. Bạn đã bao giờ thấy tai nạn giao thông mà chiếc xe máy lại trọng hai bánh lên trời như thế này? Ngoài ra thì đôi khi trên phố, bạn cũng bắt gặp được hình ảnh khó hiểu của những người xung quanh, như chú rể có bầu, những người thường hóa thành hiệp sĩ, hay người đàn ông có tới 4 vú. Nếu như ở chỗ bạn không có, thì tất cả những điều độc lạ này bạn đều có thể được nhìn thấy ở Bình Dương, vùng đất hội tụ những điều độc lạ của độc lạ. Muốn biết Bình Dương có gì, các bạn hãy theo chân Thế giới hôm nay khám phá những điều độc lạ ở vùng đất này mà không ai hiểu nổi nhé. – 15. Đàn ông có ngực bự nhất Việt Nam. Phụ nữ có ngực bự là chuyện bình thường, nhưng bạn đã thấy người đàn ông nào có vòng 1 làm cho phụ nữ phải gato hay chưa? Theo như chia sẻ của chủ kênh Độc Lạ Bình Dương, thay vì xử một body 6 múi có thể hớp hồn chị em, một người đàn ông ở Tân Định, Bến Cát, Bình Dương lại xử bộ ngực siêu to lên tới 101 cm, khiến phái nữ phải ghen tị bởi sự hiếm có khó tìm. Nhắc đến chuyện vì sao vòng 1 bỗng dưng khủng như thế, người đàn ông cho rằng có thể do ông lao động từ sớm, là luyện tập trong quân đội nhiều nên vòng ngực nở nang. Chú đi bộ đội được 3 năm thì bắt đầu 28 tuổi là nó lên, nó to này. Thì hồi trước chú cũng lao động nhiều. Không ít người thắc mắc liệu rằng ông có phải nữ dạ nam? Không nhé, ông ấy có vợ con hẳn hoi và gia đình đều sống rất vui vẻ với sự bất thường này. 14. Đàn ông 4 vú. Ai cũng biết, con người sinh ra dù nam hay nữ đều chỉ có 2 vú. Vậy mà một thanh niên ở Bình Dương lại sở hữu gấp đôi so với chúng ta, làm bao người không khỏi giật mình, thậm chí là còn không dám tin nó là sự thật. Theo như thanh niên chia sẻ, ngay từ khi chào đời, anh đã có 4 nấm vú, trong khi gia đình trước giờ chưa ai có cơ thể độc lạ như vậy. Và từ nhỏ cho đến giờ, anh vẫn chưa thực hiện việc kiểm tra sức khỏe, vì thấy nó không ảnh hưởng gì đến bản thân. Tuy nhiên, số lượng nấm vú nhiều hơn số đông người khác khiến anh cảm thấy tự ti, trong khi người khác cho rằng nó rất đặc biệt và đáng được tự hào. 13. Cô gái không biết đâu. Theo như chia sẻ của kênh Độc Lạ Bình Dương, tại thị trấn Uyên Hưng, tỉnh Bình Dương, có một cô bé tên Nguyễn Ngọc Ánh. Dù còn khá nhỏ, nhưng em lại mang căn bệnh kỳ lạ, khiến anh hoàn toàn không biết đau đớn là gì. Bàn tay nguyên nguyên luôn nghe, mà tự nhiên gì nè, rồi lấy từ móng gứt gì nè, dục máu gồng gồng luôn. Nè, le lưỡi chú coi coi, mắt tiêu như cám bò xéo một miếng rồi đó, mắt tiêu khúc gì nè. Tức là tự mình cắn lưỡi đứt luôn. Tự nó cắn cũng như không cảm giác đau đó chú. Như người nhà chia sẻ có thể thấy, việc mất cảm giác đau khiến cô bé lúc nào cũng rơi vào tình huống bị thương, thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng. Đặc biệt hơn, khi đưa em đi khám bệnh, bác sĩ tiến hành gây mê cho em tận 2 mũi, nhưng thuốc mê hoàn toàn không có tác dụng. Và mọi cố gắng của gia đình trong việc điều trị bệnh cho em đều thất bại. 12. Bộ sưu tập kỳ lạ. Nếu như người khác đam mê sưu tập đồ cổ, cây cảnh, thì một ông lão ở Bình Dương lại có thú sưu tập không giống ai. Đó là thu mua những quả bom đạn còn sót lại sau chiến tranh. Vì sở thích độc lạ này mà ông bị người ta gọi là lão khùng. Năm 1982, ông Lâm bắt đầu thu mua xác vụn, vỏ bom đạn để rèn công cụ, vật dụng bán cho người dân hoặc bán cho các doanh nghiệp luyện kim. Nhưng chuyến thăm khu tưởng niệm Bến Dược Củ Chi năm 1997 đã làm ông thay đổi mục đích sử dụng bom. Ông bắt đầu thực hiện bộ sưu tập có 102 của mình. Để sở hữu những quả bom lớn nhỏ, ông còn lấy cả nữ trang của vợ để bán hoặc vay mượn người quen. Hiện bộ sưu tập thần chế một thời của ông đã lên đến hơn 500 quả bom đạn lớn nhỏ. – 11. Thú cưng bự nhất Việt Nam. Nhà bạn nào đang nuôi thú cưng nào, cho dù là gì thì chắc chắn thú cưng của bạn cũng không thể nào vượt qua được chú bé cưng bự nhất Việt Nam của cô gái tên Yên ở Bình Dương. Yên cho biết, lúc mới mua, chú heo chỉ nặng hơn 1 kg. Sau thời gian được chăm sóc, nuôi nấng, nó đã có trọng lượng nặng hơn cả 100 kg. Mặc dù là heo, nhưng nó rất thông minh, sạch sẽ, thích ai mới chịu chơi cùng và được chủ cưng yêu, cho sống sang chảnh với máy lạnh, an toàn, trái cây tươi ngon, được tổ chức sinh nhật như con em trong gia đình. Có bạn nào đang cảm thấy mình sống nhiều khi còn thua cả chú heo này không nhỉ?
10. Chó thu tiền cây xanh. Mới đây, kênh Độc Lạ Bình Dương chia sẻ đoạn video về một chú chó được chủ cây xanh tuyển làm thu ngân, làm nhiều người không khỏi bị sốc. Bởi cảm giác cạnh tranh công việc với người thôi, giờ còn phải lo cạnh tranh với cờ hó. Ngoài phụ mẹ bán khoai buổi sáng, chú chó còn có nhiệm vụ làm thu ngân tại cây xanh. Sau khi bạn đổ xanh xong, chú chó sẽ nhổm lên để thu tiền. Nếu bạn chưa trả thì đừng mơ mà đi được với nó. Đặc biệt sau khi thu tiền khách, chú chó sẽ đem tiền về cho mẹ hoặc ba, chứ không giao cho ai khác. Có người vì thấy nó quá khôn mà hỏi mua với giá mấy chục triệu, nhưng gia đình không bán vì xem như thành viên trong gia đình. 9. Chú rể có bầu. Lúc trước, xem phim Khi Đàn Ông Có Bầu, ai cũng nghĩ rằng đây chỉ là câu chuyện viển vông. Tuy nhiên nó đã trở thành sự thật khi một chú rể ở Bến Cát, Bình Dương đã thay vợ mình sinh được một thiên thần bụ bõm. Tuy nhiên, để có được thiên chức này thì anh chàng mang tên Minh Khang trước kia là con gái, nhưng chuyển giới thành nam. Còn vợ anh thì từ nam chuyển giới thành nữ. Cả hai vẫn còn những chức năng sinh sản. Nên thay vì cô gái thì chàng trai lại chịu trách nhiệm mang bầu và sinh con. Xoay quanh hành trình vừa cạn của Minh Khang cũng có khối chuyện bi hài, nhất là chuyện anh phải đến bệnh viện khám thai trước thái độ ngỡ ngàng của không ít thai phụ khác. Sau bao cố gắng để được trở thành cha mẹ, người đàn ông có bầu đầu tiên của Việt Nam cũng đã hạ sinh được một bé gái xinh xắn bằng phương pháp sinh thường. Tám. Xưởng 13. Bạn đã xem bộ phim Xưởng 13 chưa? Hãy comment câu trả lời bên dưới phần bình luận nhé. Nếu đã xem, chắc bạn cũng nghe nói đến bối cảnh bộ phim chính là một nhà máy đường bị bỏ hoang. Nó lại là nơi tâm linh ma quá đáng sợ nhất ở Bình Dương. Với diện tích khá lớn, kiến trúc vô cùng kỳ lạ, nằm tách biệt giữa khu đất hoang rộng lớn, cách xa nhà xung quanh. Không ai biết vì sao nó lại bị bỏ hoang. Nơi đây tràn ngập không khí âm u cùng những âm thanh rợn da gà. Trong lúc quay, ekip phim Xưởng 13 gặp rất nhiều trở ngại. Mang máy ra thì mưa, mang máy vào thì nắng. Các diễn viên cũng nhiều lần tự dưng rùng mình ớn lạnh. Có người khẳng định chắc nịch, thật sự có điều gì đó tại khu xưởng này. Bạn nào đã từng khám phá khu xưởng này, hãy chia sẻ cảm giác cho mọi người biết nhé. 7. Bí ẩn dấu chân khổng lồ núi Cậu. Cùng với bí ẩn về Cậu Bảy, núi Cậu còn gắn liền với gần chục dấu chân khổng lồ, còn được gọi là dấu chân tiên, dài chừng nửa mét, ngang 20 cm, nằm rải rác, in sâu vào những phiến đá. Điều thú vị là những dấu chân khổng lồ được phát hiện chẳng những ở núi Cậu mà núi Bà Đen cũng có nhiều dấu tích tương tự. Trong dân gian lưu truyền rất nhiều câu chuyện đầy màu sắc tâm linh, huyền bí về nguồn gốc của những dấu chân này. Trong đó có truyền thuyết cho rằng đây chính là kết quả từ những lần tu luyện pháp thuật của Cậu Bảy, khi nội công đạt đến trình độ dời non lấp bể. Cũng có người cho rằng những dấu chân đó là do các chiến sĩ cách mạng thời kháng chiến chống Pháp dựng lên, phục vụ cho công cuộc kháng chiến. Mặc dù nhiều ý kiến khác nhau, nhưng đến nay vẫn chưa có công trình nghiên cứu nào đưa ra kết luận về những dấu chân bí ẩn này. Sáu. Lễ hội miễn phí. Không chỉ là một tỉnh công nghiệp năng động, Bình Dương còn là vùng đất của lòng nhân ái, sự sẻ chia và hiếu khách. Khi đến đây, nhất là vào dịp lễ chùa Bà Thiên Hậu, bạn sẽ dễ dàng bắt gặp cảnh tượng người khác năn nỉ mình ăn uống miễn phí. Ai cũng được tiếp đón ân cần, niềm nở, không phân biệt bạn là người giàu hay nghèo. Bạn chỉ cần đi đến chia tay ra là sẽ có người phục vụ tận rang, từ thức ăn, nước uống đến cả vé xe miễn phí. Việc của bạn là tận hưởng không khí lễ hội và trải nghiệm chuyến đi có 102 ở vùng đất với nhiều điều độc lạ này. Năm. Chàng trai làm mọi thứ bằng giấy. Trong khi đa số các sản phẩm được tạo ra hiện nay đều được làm từ gỗ, nhựa hoặc bê tông, thì một thanh niên ở tỉnh Bình Dương, dù chưa qua bất kỳ trường lớp đào tạo nào, là có thể tạo ra những con vật hết sức sinh động, hoàn toàn từ giấy. Mà nếu không được tác giả chia sẻ, có lẽ chúng ta sẽ chẳng biết chúng làm từ giấy, đúng không nào? Chỉ với các nguyên liệu bột giấy, bột nanh, bột trét tường và keo sữa, qua bàn tay khéo léo cùng sự sáng tạo, thanh niên Nguyễn Hoàng Hải đã cho ra đời hàng trăm tác phẩm độc đáo, lạ mắt, đa dạng kiểu dáng, kích thước, từ bàn ghế đến tượng Phật.
các con vật trang trí vô cùng sinh động, được nhiều người yêu thích. Đây chính là hình mẫu cho việc đam mê cùng với tinh thần học hỏi sáng tạo, bạn nhất định sẽ thành công. 4. Cô gái có chân khổng lồ nhất Việt Nam. Tại Bình Dương, có một cô gái với gương mặt xinh xắn. Tuy nhiên, điều thu hút người khác chú ý tới cô là vì cô có một cái chân siêu to khổng lồ. Do mắc phải chứng chân voi, ước tính cục u ở chân phải của cô gái nặng chừng 10 kg. Cô chia sẻ, tật chân này đã theo mình từ khi mới lọt lòng. Đến giờ đã quen với nó, nên cũng tìm được cách đi lại nhẹ nhàng, linh hoạt. Dù bản thân mắc bệnh và cuộc sống gia đình khó khăn, nhưng vượt qua tất cả, cô đã tìm được một tình yêu chân thành và trở thành mẹ của 2 thiên thần đáng yêu. 3. Bầy khỉ nương tựa cửa chùa. Chùa núi Châu Thới là một trong những ngôi chùa cổ xưa và tâm linh nhất của tỉnh Bình Dương, được tạo lập cách đây hơn 300 năm. Quần thể núi Châu Thới được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia vào năm 1989. Ngoài kiến trúc độc đáo, chùa còn độc lạ Bình Dương đúng nghĩa khi tự dưng có đàn khỉ đến cư ngụ, lúc nhiều nhất lên đến khoảng 50 con. Chúng sống tự do như nhà mình, từ khu vực cây cối xung quanh đến khắp ngõ ngách ngôi chùa và giản dị với cả những khách hành hương. Đã có lúc chính quyền địa phương đưa thả chúng về rừng, nhưng sau đó chúng cũng tự tìm về ngôi chùa sinh sống một cách kỳ lạ. 2. Con gà thông minh nhất Việt Nam. Mang dáng vẻ cũng như đồng loại, nhưng chú gà trống độc lạ Bình Dương này lại có một bộ não vô cùng thông minh. Khi hiểu được lời của chủ mình nói và thực hiện các yêu cầu một cách trôi chảy. Theo yếu tố tâm linh, nhiều người cho rằng chú gà mang cốt người. Chính vì vậy mới có thể suy nghĩ và ý thức như con người. Biết theo chân chủ, biết giữ nhà, bảo quản của cải cho chủ của mình, không để người lạ đến gần và lấy mất. Nhà các bạn có nuôi gà hay không? Nếu có, hãy chia sẻ với những câu chuyện thú vị về chúng cho mọi người biết đi nào. Một. Hiệp sĩ. Hầu hết mọi người nghĩ những tên trộm cướp sợ nhất là công an. Tuy nhiên ở Bình Dương thì không phải thế đâu nhé. Hiệp sĩ Bình Dương mới là người khiến cho những thành phần bất hảo khiếp sợ nhất. Họ được ví như những siêu nhân ngoài đời thật, khi luôn có mặt đúng lúc, đúng thời điểm để giải quyết kẻ xấu, dù không được nhận đồng lương nào. Nhưng Hiệp sĩ Bình Dương là một trong tổ chức cá nhân hết mình vì địa phương, trong việc giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ nhân dân. Nổi tiếng nhất là Hiệp sĩ Nguyễn Thanh Hải, với màn bắt cướp diễn ra nghẹt thở như phim hành động trên phố. Và thường người dân bị hại cũng hay xin giúp đỡ từ các hiệp sĩ hơn là báo cảnh sát. Điều độc lạ nào ở Bình Dương là bạn khó hiểu nhất? Hãy comment câu trả lời trong phần bình luận cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!